Hôm nay mặc áo con ngựa, nhưng mà không biết nói tiếng con ngựa, biết nói tiếng con vịt được không? Thật ra thì Wendy không phải là tự kỷ đâu, mà là đang nói chuyện với tất cả các bạn. Có người không thích thì comment này nọ, nói trên Facebook rất là buồn. Nhưng mà không care, thích thì làm thôi đúng không? Hôm nay hát bài sếp làm sao nha. Hôm nay con vịt sẽ hát bài sếp làm sao, và một bất ngờ sau đó. Chờ chút. Hôm nay mặt vẫn tròn, dù đã xuống được một ký. Swimming down your face when the sun will never let you go. When all the stars are so murky blue light. I remember you said don't leave me here alone. When all the stars are gone and past my eyes. Just close your you now, come morning light, you and I be safe and sound. Và một bài thứ hai nữa. Bài này tìm không được cái beat, hát chồng lên. Mà thấy bài hay quá hát theo mà buồn quá đúng không?